Xin chúc nhà nhà một năm mới pha pha, làm thì cứ tà tà mà tiền vô cứ ào ào. Chúc người người năm nay ăn Tết lớn, còn chơi bời thì không bao giờ bị quá trớn. Chúc gia đình mọi nhà yên vui, chúc ông bà sống lâu trăm tuổi.